Cái hệ thống anh thống khốn kiếp. Trước khi ta ra ngoài, chỉ cần có người vào là giật điện cho ngất hết cho ta. Rõ, cứ giao cho tôi. Không có gì đâu, các em đừng sợ. Chị là giải phóng quân. Các em có biết giải phóng quân không? Chị chính là chị gái. Đến để cứu các em đây, đừng sợ, chị sẽ đưa các em rời khỏi đây ngay. Giải phóng quân đến rồi, đúng thế. Chị chính là giải phóng quân. Giải phóng quân đến rồi, đừng sợ, chị đưa các em rời khỏi đây ngay lập tức. Bạch Nặc bế hai đứa trẻ rời khỏi hầm ngầm. Suốt dọc đường, Bạch Nặc không ngừng truyền vào cơ thể hai đứa trẻ nguồn sinh mệnh lực. Những sinh mệnh lực này đều được tách ra từ nguyên tố mộc tinh khiết. Trong bản thể của cô, nó tiêu tốn nhiều năng lượng hơn là trực tiếp điều khiển nguyên tố mộc. Chạy chưa đầy 200 mét, gương mặt nhỏ nhắn của Bạch Nặc đã không còn giọt xi dâu nào. Ký chủ, tôi lấy được rồi. Bạch Nặc một tay bế một đứa trẻ tựa vào tường. Ánh mắt dừng lại trên hai ống dung dịch dinh dưỡng trong tay. Uống cái này vào, nếu máy móc ở bệnh viện hay bác sĩ đông y bắt mạch thì có kiểm tra ra được không? Nếu bị phát hiện bên trong có chứa những vật chất đặc biệt mà thời đại này không có, thì rất có thể sẽ gây ra nhiều rắc rối cho tôi và gia đình. Những rắc rối đó thậm chí có thể khiến tôi đăng xuất. Ký chủ yên tâm đi, đừng nói là thiết bị của thời đại này, dù có là 100 năm nữa cũng tuyệt đối không kiểm tra ra vấn đề gì đâu. Đông y bắt mạch cũng vậy thôi. Chúng không cùng một đẳng cấp không gian, không cảm nhận được đâu. Hơn nữa đây chỉ là dược phẩm sơ cấp bình thường nhất. Dung dịch dinh dưỡng chỉ có thể duy trì chức năng cơ thể của hai đứa trẻ này, phần nào làm chậm tốc độ thất thoát sinh mệnh của chúng, để chúng có thể gắng gượng đến bệnh viện thành phố. Ký chủ, cô không được truyền nguyên tố sinh mệnh cho chúng nữa. Cấp độ dị năng của cô hiện tại mới chỉ cấp 4, không trụ được lâu đâu. Nghe thấy lời đảm bảo của hệ thống nhỏ, Bạch Nặc lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, mở nắp chai, cẩn thận đút cho hai đứa trẻ uống. Con người thật là tàn nhẫn quá đi. Hệ thống chúng tôi còn biết yêu thương những hệ thống nhỏ mới ra lò. Đám trẻ con này cơ mà. Anh Thống à, thế giới này tuy không có tang thi, càng không có thú biến dị, thậm chí đến cả dị năng giả mạnh mẽ cũng không có. Nhưng đôi khi, những người bình thường có vẻ như sức chiến đấu không mạnh này, họ chưa chắc đã thật sự là người, càng không có tư cách được gọi là người. Có những kẻ khốn nạn còn chẳng bằng tang thi đâu. Tang thi ít nhất còn biết là không làm hại đồng loại của mình. Bạch Nặc bế hai đứa trẻ, tiếp tục chạy về phía đồn công an. Chạy được nửa đường thì gặp Trần Huệ đang tìm tới. Nặc, hai đứa trẻ này là sao thế? Không có thời gian giải thích đâu. Chị chạy nhanh đi lái xe trước đi. Phải đưa hai đứa trẻ này đến bệnh viện thành phố nhanh nhất có thể. Chúng bị thương rất nặng. Là Trần Huệ trên đường chạy về, gặp được Khâu Tuấn và Nghiêm Khánh Vân, dặn dò đơn giản vài câu về tình hình. Hai người này vội vàng chạy dọc theo con đường này. Quả nhiên chạy được mười mấy phút thì nhìn thấy Bạch Nặc. Đứa trẻ được Trần Huệ lái xe đưa đến bệnh viện thành phố. Hai người Khâu Tuấn và Nghiêm Khánh Vân, kể từ khi nhìn thấy dáng vẻ bị hành hạ của hai đứa trẻ, trong lòng đã nghẹn một cục tức. Chính là chỗ này, tôi và Trần Huệ vốn chia nhau ra hành động. Tôi đoán những kẻ đó rất có khả năng trốn trong những căn nhà trống không có người ở trong huyện. Trần Huệ tìm bên khu phố cũ, còn tôi thì đến đây. Sau khi tìm thấy hộ này thì lẻn vào, dưới đám cỏ dại trong sân phát hiện ra dấu giày. Thế là bắt đầu chủ động tìm kiếm nơi này. Cuối cùng phát hiện ra, dưới tấm ván gỗ kê dưới lu nước là khoảng không. Lúc đó mới phát hiện ra hầm ngầm. Nghiêm Khánh Vân liếc nhìn cái lồng sắt bên trong, tức đến mức mặt mày xám xịt, đấm mạnh một phát vào bức tường bên cạnh. Anh định đấm cho gãy xương rồi để việc cho ai làm. Chúng ta vốn đã thiếu nhân lực rồi. Xin lỗi, tôi thật sự quá tức giận, không kiềm chế được. Có tức thì để dành lúc bắt người ấy. Đến lúc bắt được người, tôi sẽ che chắn cho anh. Chỗ cục trưởng chẳng phải có cuốn sách dày sao? Chúng ta đi trộm mượn về lót trước ngực. Dùng búa tạ nện cũng không bay màu được, khám nghiệm thương tích cũng không ra, nhưng mà đau lắm đấy. Cứ quyết định thế đi. Chú ơi, cho đến chỗ cục trưởng mượn đây. 3 người ở trong căn nhà này kiểm tra từ trong ra ngoài một lượt, không dám bỏ sót một mảy may nào. Đội trưởng Khâu, khoa trưởng Bạch, tôi vừa đi thăm dò xung quanh. Hiện tại chưa phát hiện thấy ai thấy có người ra vào, người chắc vẫn còn ở trong huyện. Bây giờ thời tiết lạnh, thức ăn tuy không dễ hỏng, nhưng nếu để lâu cũng sẽ bị đông lại. Nhưng các anh nhìn nồi đồ ăn này xem, chắc là rời đi vội vàng. Đồ đạc cái gì thu dọn được thì mang đi hết rồi, cái gì không mang đi được thì giấu đại đi. Cái nồi này bới được ở đâu ra vậy? Trong kho chứa đồ cũ đằng kia, bên trong còn có cả củi cháy dở rất rõ ràng. Cái nồi này và đống củi đó đều bị đè dưới một đống đồ nát vụn. Mau thông báo cho người của ban vũ trang tăng cường nhân thủ, phong tỏa nghiêm ngặt các ngã đường ở huyện Bình Xương.
Triệu tập tất cả mọi người đi hỏi từng nhà cho tôi. Vâng, 4 người vừa bước ra khỏi cổng lớn thì có một giọng nói nhỏ nhẹ truyền tới từ phía góc đường bên cạnh. Cái đó, phiền một chút, cho hỏi có phải là đồng chí công an không? Chào đồng chí, tôi là công an của phân cục thành phố. Xin hỏi có chuyện gì? Nghiêm Khánh Vân đi tới nói chuyện với đối phương vài phút. Sau đó dạo bước quay lại. Đội trưởng, đồng chí đó nói, lúc anh ta đi làm ca đêm về tối qua, thấy có người nhảy ra từ cái sân này. Trên vai gã đó còn vác một cái bao tải lớn. Tối qua trăng khá sáng. Anh ta đã nhìn thấy mặt của 2 kẻ trong số đó. Khâu Tuấn và Bạch Nặc nghe vậy thì mắt sáng rực lên. Trong lòng lập tức dâng lên một luồng kích động khó tả. Cuối cùng cũng có manh mối rõ ràng. Tốt quá rồi, để tôi. Khi người nam đồng chí kia vừa dứt lời cuối cùng thì 2 bức chân dung trong tay Bạch Nặc cũng đã vẽ xong. Sau khi xác nhận lại với đối phương là không sai sót gì, cô trực tiếp vẽ thêm mấy bức giống hệt như vậy nữa. Đội trưởng, tìm người vẽ. Chân dung được phát xuống toàn bộ ban vũ trang huyện Bình Xương. Đồn công an cũng như toàn đội của Bạch Nặc nhanh chóng triển khai công việc, tìm suốt một ngày một đêm. Trong thời gian đó của thực họ đã tìm thấy từ vài căn nhà trống, vài đứa trẻ bị đánh thuốc mê đến bất tỉnh. Tất cả đều được đưa đến bệnh viện ngay trong đêm. Nhìn thấy chân trời dần hửng sáng, Bạch Nặc dẫn theo Trần Huệ vừa chạy tới. Lưu Á Nam dẫn theo một đội nhỏ, tự mình từng bước kiểm tra mấy con hẻm nhỏ ven thị trấn. Đường nhỏ, đi lên nữa là vào núi rồi. Mọi người nói xem liệu bọn chúng có chạy thoát khỏi thị trấn từ lâu rồi không? Hành động của chúng ta cũng tính là nhanh. Trước khi quyết định đến huyện Bình Xương, đội trưởng đã cho người đi mượn điện thoại ở công xã gần đó, liên lạc với ban vũ trang bên này, sắp xếp người canh giữ các ngả đường, dựa trên tàn dư thức ăn lấy ra được từ căn nhà nát để tính toán. Đám người đó chắc là vẫn chưa chạy thoát được. Lúc chúng ta mới đến huyện Bình Xương, chắc là đã đánh rắn động cỏ rồi. Mấy căn nhà trùng giấu trẻ con đều cách nhau khá xa, chắc là để thu hút sự chú ý của chúng ta. Không nhanh chân tìm ra là chúng chạy mất đấy. Ngay lúc này, một tràng tiếng chít chít truyền tới từ bụi cỏ không xa. Bạch Nặc bỗng dừng bước, đột ngột nhìn sang. Người, tôi là người. Mau lại đây, bên dưới có mấy con người vào rồi. Hung dữ lắm luôn. Còn bắt nạt tụi này nữa. Mau thả sâu lớn ra xử lý chúng đi. Không ngờ mấy con chuột này lại lập công lớn. Nếu không phải vì thực sự sợ chuột thì đã muốn bế chúng lên nâng niu rồi. Khoa trưởng Bạch, mấy con chuột này bị làm sao thế? Sao tôi cảm thấy hình như chúng đang rất tức giận. Tức đến mức sắp nói tiếng người luôn rồi. Nói bậy bạ gì đó, để người ta nghe thấy lại tố cáo cô bây giờ. Mấy con chuột này rất lạ. Tôi vừa nhìn thấy, chúng nhảy ra từ bên trong đó. Cảm giác giống như bị cái gì đó xua đuổi ra vậy. Mọi người nói xem lũ buôn người đó liệu có trốn dưới đường cống ngầm không? Lúc trước tôi dẫn đội đi tìm trẻ con, phát hiện mấy căn nhà trồng giấu trẻ con đều có đường thoát nước. Chỉ cần thông suốt ở khu vực lân cận từ trước, đợi sóng gió qua đi, chúng có thể cướp lại lũ trẻ. Cho dù mấy đứa trẻ đó đều bị chúng ta tìm thấy, thì cũng có thể câu giờ cho chúng, để chúng rời khỏi huyện này bằng đường cống ngầm. Thế thì còn nói nhảm gì nữa, xông vào luôn thôi. Tiểu Lưu, cô đừng đi theo, đi tìm đội trưởng đến chi viện. Rõ, khoa trưởng Bạch, mọi người nhất định phải cẩn thận. Những người còn lại không mang đến môi trường dưới cống. Tay lam súng đã lên nòng, không chút do dự nhảy xuống cống ngầm. Mấy con chuột lớn nhảy xuống, cậy mình dáng nhỏ, nhanh chóng lách lên phía trước, quay đầu kêu chít chít với Bạch Nặc mấy tiếng, rồi bắt đầu chạy về phía trước. Đường cống ngầm thông từ phía, đi được 10 mấy mét đã thấy mấy đường ống rẽ. May mà có chuột dẫn đường, chạy được 7-8 phút. Bạch Nặc đột nhiên giơ tay nắm đấm, dừng bước rồi ngồi xuống. Vài hạt giống nhỏ lăn trên đất. Mấy con chuột nhỏ tò mò nhìn sang, đuôi ngây nguẩy, vướng vào chân mấy kẻ đang đi tới. Mẹ kiếp, đứa nào ngáng chân ông đây? Không được cử động, công an nhân dân đây, 2 tay ôm đầu, ngồi xổm xuống tại chỗ. Chết tiệt, có mai phục rồi, rút, mau rút thôi. Tiếng bước chân hỗn loạn vang vọng trong đường cống. Bạch Nặc thừa dịp đối phương không để ý, nhanh chóng tiến lên. 10 mấy con chuột lao vào tới, vồ lên một tên buôn người, tác động cho một miếng. Ôi trời, lũ chuột này lập công lớn rồi. Khi Khâu Tuấn dẫn người xuống chi viện, cuộc chiến đã kết thúc. Bạch Nặc ở chỗ tối lôi ra 2 túi thịt khô lớn, ném vào góc, để chuột lớn chia cho chuột nhỏ. Góc qua phía trước có một đường ống bị bịt kín. Mấy tên này đã giấu lũ trẻ ở trong đó từ trước rồi. Chắc là ra ngoài thám thính trước. Trên người không mang theo trẻ con, cho dù có thò đầu ra ở lối thoát bị người ta nhìn thấy, thì cũng có thể tìm đại một lý do để thoát thân. Khâu Tuấn nghiêm mặt gật đầu, vội vàng vẫy tay cho người đi cứu lũ trẻ.
Sau đó sắp xếp những người khác dẫn mấy đồng chí bị và mấy tên buôn người đó ra ngoài. Nhưng đứa trẻ còn lại đã tìm thấy rồi. Tình trạng không được tốt lắm, bệnh viện trong huyện không tiếp nhận nổi. Ban vũ trang đã cử xe tải quân dụng đi suốt đêm vào thành phố. Bạch Nặc ngồi xe của mình, cùng với xe của cục do Nghiêm Khánh Vân lái đi trước đi sau, hộ tống xe tải lớn về kinh thị. Có một vấn đề, trong số những tên buôn người vừa bắt được không thấy có người già. Sáng nay tôi đưa nhân chứng về cục. Có 2 người nói nhìn thấy một ông lão đã bế đứa trẻ đi, lại có 3 người nói đó là một bà lão. Họ rất chắc chắn là có mái tóc trắng không hề hóa trang, mặc đồ rách rưới. Đúng, nhân chứng tôi đưa về từ đại đội Thượng Sơn cũng nói thấy một cô gái tầm 17, 18 tuổi bế đứa trẻ vào núi. Nhưng chúng ta bắt được 9 người, 6 nam 3 nữ. Trong 3 nữ thì một người tầm 3-40, một người tầm 25, 26, hoàn toàn không giống 17, 18 tuổi. Chẳng lẽ trong huyện vẫn còn kẻ lọt lưới? Chắc là không đâu. Chúng đi đường cống ngầm là để di chuyển tập thể, không nên để lại 2 người. Một bên bị bắt có thể sẽ khai ra bên kia, chi bằng cùng hành động, tỷ lệ trốn thoát còn lớn hơn một chút. Tôi cũng nghĩ vậy. Liệu có phải là người được thuê tạm thời để giúp trộm trẻ con không? Lần trước tôi phối hợp phá vụ án buôn bán người cũng có tình trạng này. Về hãy cho tôi gặp mấy nhân chứng đó. Có phải hay không, cứ vẽ chân dung ra là biết ngay. Đúng vậy, dù sao thì lũ cầm thú trộm trẻ con đừng hòng có đứa nào chạy thoát. Đường về tốc độ xe không nhanh, gần sáng mới tới kinh thị. Xe của bệnh viện đã đợi sẵn từ lâu. Sau khi bàn giao nhanh chóng thì chia nhau ra hành động. Bạch Nặc bảo Trần Huệ lái xe thẳng đến phân cục. Lưu Á Nam dẫn Bạch Nặc đi gặp nhân chứng. Nửa tiếng sau, cầm chân dung nhân vật ra giao cho đội 2 đi tìm người. Thế nào, chúng đã khai chưa? Hay là để cháu thử xem? Cháu định dùng bút chì đâm bọn chúng à? Cháu lấy bút chì đâm chú đấy đội trưởng. Cháu có cách khiến bọn chúng mở miệng. Chỉ là thủ đoạn có lẽ hơi không được lương thiện cho lắm. Cháu thấy đấy, tuyệt đối không được làm chết người đâu. Yên tâm, tuyệt đối không bay màu được, cũng không được làm tàn phế. Chú vất vả lắm mới khuyên được Linh Giao đi đấy. Cháu không được làm loạn theo đâu. Bạch Nặc mỉm cười gật đầu. Cô bé à, mấy cái đại hình gì đó chúng ta không dùng đâu. Cái đó là rác rưởi, bị phát hiện sẽ rước họa vào thân đấy. Cục trưởng chúng ta tuổi cũng không còn nhỏ nữa, để ông cụ sống thêm vài năm đi. Yên tâm đi đội trưởng, cháu còn có tương lai tươi đẹp đang chờ đón mà. Lẽ nào lại vì mấy tên cầm thú mà hủy hoại bản thân ở đây? An tâm đi. Trong phòng thẩm vấn, một người đàn ông cao lớn vạm vỡ đang ngồi đó. Trông tầm 30 tuổi, vẻ mặt hung tợn. Ô, xem ra công an hết cách với ông đây rồi à? Định dùng mỹ nhân kế với ông đây chắc. Đừng tưởng ông đây không học hành gì mà không biết nhé. Nhưng mà phải nói, công an các người cũng biết điều đấy. Biết ông đây thích ăn loại non tơ như cô em. Lát nữa chỉ cần phục vụ ông đây cho tốt. Biết đâu ông đây vui lên, thật sự lại nói ra cái gì đó thì sao? Bạch Nặc hơi cúi đầu cười nhẹ một tiếng, không vội ra tay, mà trực tiếp ngồi xuống đối diện với gã đàn ông. Đôi mắt nhìn chằm chằm vào đối phương, từng tia tinh thần lực phủ lên đôi mắt. Thời gian dần trôi qua, gã đàn ông vốn còn vẻ mặt cợt nhả không quan tâm, sắc mặt bắt đầu trắng bệch từng chút một, mồ hôi lạnh toát ra trên trán. Gã không biết mình đang sợ cái gì. Làm cái nghề này, đã sớm nghĩ đến ngày đen đủi bị bắt là chuyện thường tình. Trên người chúng không mang theo hàng, cho dù lũ trẻ dưới cống ngầm bị tìm thấy cũng chẳng sao. Không ai chứng minh được lũ trẻ là do chúng giấu. Không có chứng cứ thì không kết tội được. Con nhóc thối, chết tiệt. Mày định làm cái quái gì thế? Nói chuyện với ông đây đi. Mẹ kiếp, đừng nhìn ông đây như thế nữa. Con nhóc rẻ tiền, thả ông đây ra. Ông đây sẽ chơi chết mày. Gã đàn ông như phát điên, hai tay dùng sức đập mạnh vào tay vịn ghế, vẻ mặt hung tợn lườm Bạch Nặc. Trong ánh mắt điên cuồng ẩn chứa một nỗi sợ hãi kinh hoàng. Ô, mới thế này đã không chịu nổi rồi sao? Trò chơi còn chưa bắt đầu mà. Bạch Nặc thong thả đứng dậy, rút một dải vải đen từ trong túi quần ra. Một tay cô cầm dải vải đen, tay kia tùy ý nghịch ngợm một cái dụng cụ nhỏ nhắn và sắc bén. Mày định làm gì? Mày thả ông đây ra. Công an không có tư cách dùng nhục hình với tao. Tao muốn khiếu nại tội mày. Ông đây cũng muốn khiếu nại tội mày. Ồ, biết cũng nhiều đấy chứ. Xem ra những kẻ đứng sau lưng các người dạy các người không ít thứ nhỉ. Vậy chúng có dạy anh rằng một người đàn ông trưởng thành, tổng lượng xi dâu trong cơ thể chiếm 7% đến 8% trọng lượng không? Dựa theo vóc dáng và cân nặng của anh để tính, tổng lượng xi dâu trong cơ thể tầm khoảng 4.900 đến 5.600 min. Chỉ cần tôi sẽ rạch một đường ở đây, anh đoán xem chuyện gì sẽ xảy ra. Thả tao ra, thả tao ra. Cứu với, mau đến đây đi, cứu mạng. Tiếng gào thét vang vọng trong phòng thẩm vấn rộng lớn. Tuy nhiên Bạch Nặc cứ như không nghe thấy gì, mỉm cười nhìn cái dụng cụ nhỏ trong tay.
lướt qua lướt lại trên cổ tay gã đàn ông, khiến mặt gã ngày càng trắng bệch, không còn phát ra được âm thanh nào nữa. Nghe nói trong quá trình xì dầu bị thất thoát, người ta sẽ đột ngột toát mồ hôi lạnh vã ra như tắm, giống như xì dầu trong cơ thể vậy, không ngừng chảy xuống dưới. Da rẻ sẽ trở nên lạnh lẽo và tái nhợt, hơi thở dồn dập, tim đập loạn không thể kiểm soát. Tiếp đó anh sẽ cảm thấy tầm nhìn bắt đầu mờ đi, trước mắt tối sầm từng đợt. Rất lạnh, đó là một cái lạnh từ tận đáy lòng. Rõ ràng cảm thấy mình sắp đăng xuất, nhưng lại có thêm một sự hưng phấn kỳ lạ. Biết tại sao không? Bởi vì anh sắp đăng xuất rồi. Xì dầu trong cơ thể anh sẽ từng chút một chảy ra từ cổ tay trái. Nhìn xem, mới đó mà. Dưới chân anh đã có một vũng xì dầu rồi kìa. Chỗ này phải chảy ra bao nhiêu rồi nhỉ? Chắc cũng phải được 2.000 min rồi đấy. Anh còn nhớ tôi vừa nói với anh, trong cơ thể có tổng cộng bao nhiêu min xì dầu không? 4.000, đúng rồi. Là 4.900 đến 5.600 min cơ. Cho nên anh vẫn có thể cố thêm một chút nữa. Cố lên nhé, sắp chảy hết rồi đấy. Giọng nói của cô gái khiến gã đàn ông trong phút chốc nhớ tới hồi nhỏ. Người già trong làng nhắc đến ác quỷ. Ác quỷ tác động người không gớm tay. Không đúng, cô ta là kẻ điên. Một kẻ điên dám tác động người ngay tại đồn công an. Cơ thể một người mà không còn xì dầu nữa thì còn sống được không? Đừng, ta không muốn đăng xuất. Cứu tao, mau cứu tao với. Tôi nói, công an ơi. Công an, tôi khai. Cái gì tôi cũng khai hết. Bạch Nặc nhếch môi đứng thẳng dậy, nhớn mày nhìn về phía bức tường bên phải, giơ cánh tay lên vẫy vẫy. Khâu Tuấn và Nghiêm Khánh Vân nhìn nhau. Cả hai đều cạn lời, trên mặt có sự kinh ngạc, có sự khâm phục và cả vài phần mơ hồ. Không hiểu rốt cuộc làm thế nào mà được như vậy. Họ đã nhìn thấy rất rõ ràng cái dụng cụ trong tay đồng chí Bạch Nặc, từ đầu đến cuối cũng chỉ khẽ lướt vài cái trên cổ tay gã đàn ông, đến ra còn chẳng sức miếng nào. Cứu tôi, công an cứu tôi với. Được rồi, đừng gào nữa. Trong người anh chẳng phải vẫn còn hơn nửa lượng xì dầu đó sao? Biết cái gì thì mau khai hết ra đi. Nói xong rồi, chúng tôi cũng có thể sớm đưa anh đến phòng y tế để băng bó và bôi thuốc, nếu không là không kịp đâu. Tôi nói ngay đây. Gã đàn ông lúc này sợ hãi đến mức chẳng kịp nghĩ gì khác, cũng chẳng đợi bọn Khâu Tuấn hỏi, đã chủ động khai ra tất cả những chuyện mà gã biết. Trong thời gian đó, Bạch Nặc cầm cuốn sổ phác họa ngồi bên cạnh, dựa trên mô tả của gã về diện mạo của mấy người kia mà vẽ ra vài bức chân dung. Tôi đã khai hết rồi. Mau cứu tôi, mau đưa tôi đến bệnh viện đi. Đưa tôi đến bệnh viện đi mà. Hết rồi, chỉ có bấy nhiêu thôi. Anh chắc chứ? Bạch Nặc thu lại sổ phác họa, hơi nghiêng đầu, quan sát kỹ biểu cảm của gã đàn ông. Sau đó quay sang nhìn Khâu Tuấn rồi gật đầu. Được rồi, đưa đi giam giữ. Cái gì mà giam giữ? Đưa tôi đi bệnh viện chứ. Tôi sắp đăng xuất rồi, tôi thật sự sắp đăng xuất rồi. Đồ ngốc, nhìn kỹ cổ tay của mày đi. Hoàn toàn không có chảy xì dầu. Chúng tôi là công an. Công an đường đường chính chính đấy, không làm mấy chuyện tra tấn ép cung đâu. Bạch Nặc bước ra khỏi phòng thẩm vấn, sau đó lại vội vàng đi tìm mấy nhân chứng, vẽ lại chân dung những người họ mô tả. Khâu Tuấn ở lại đồn để thẩm vấn phạm nhân. Lưu Á Nam với tư cách là phó đội đã bận đến mức chỉ muốn cầm cây rìu tự chém mình làm hai nửa. Bèn cử Bạch Nặc và một cán bộ nhân viên có thân thủ tốt khác, cùng với Lâm Giao của phòng pháp y, ba người mỗi người dẫn một tiểu đội, phối hợp với tổ trị an cùng đi bắt người. Phía Bạch Nặc lại bận rộn chạy đôn chạy đáo thêm 2 ngày. Sáng sớm ngày thứ 3, Bạch Nặc dẫn theo một tiểu đội 5 người, cuối cùng cũng bước vào cổng phân cục công an. Vừa mới bước vào, đi qua khúc cua, liền đụng mặt Yến Thanh Vân cũng vừa mới trở về.